bạn nhé. Chiều hôm nay là thứ hai, 22 tháng 11 năm 2021. Mời các bạn đi tập thể dục với mình nhé. Chúc các bạn một buổi chiều thể dục vui vẻ. Đây cái đoạn đường đang làm các bạn. Buổi chiều ở đây thường hay bán các loại chim ở đây các bạn. Bán thịt heo rừng, bán sầu riêng, bán gừng, ổi, dọc ngay ngã ba Nguyễn Công Trứ. Cái bãi tập kết ở đây xe cộ ra vào rất nhiều các bạn. Xe chở hàng đi các tỉnh yêu cầu lái xe liên tỉnh không được xuống xe, như vậy để hạn chế khách ở ngoài tỉnh xuống xe. Mà ai quản lý điều này mới quan trọng. Đường Phan Đình Phùng tạm ngưng lưu thông cho đi xe máy, xe 2 bánh, xe 4 bánh không cho, trọng tải lớn không đi được. Đây là cái vòng xoay ngã ba Mã Thánh. Công trình đang thi công, đang làm cống các bạn, đang làm mương cống ở cái dọc cuối đường Phan Đình Phùng này. Dọc này thường hay ngập lụt, nước mưa là hay bị ngầm lên các bạn. Bây giờ cái đường này mà nâng lên nữa thì nhà cửa rất là khó. Nhưng mà ở đây có cái thuận lợi là ngay cái suối, gần cái suối các bạn, nước cũng dễ thoát. Hôm nay chúng ta thử đi một cái con đường mới nha các bạn. Mời các bạn đi cùng với mình đi lên con đường trước cái cây xăng Hồng Hưng. Có một cái đường rẽ lên các bạn. Chúng ta đang lên một cái dốc của cái chùa Kỳ Viên đó. Chùa Kỳ Viên này thành lập cũng khá lâu. Bên này hình như một cái
Đây có một cái tượng Phật A Di Đà, và ngay cổng là có một cái tượng Phật Quan Thế Âm Bồ Tát. Sau tượng Quan Thế Âm Bồ Tát đó là cái tượng Phật A Di Đà các bạn. Những chùa đang xây. Cái đoạn đường này trước đây chỉ đi bộ thôi các bạn, mà cái con đường đi tắt lên trường Đại học Chiến tranh Chính trị thôi. bao nhiêu là mình dốc cả xe đi bộ đến cái dốc này là giỏi rồi. Trên này có một cái chùa nữa các bạn, đó là chùa Từ Thuyền. Đây là cái con đường đi vào trường Đại học Chiến tranh Chính trị các bạn. Hồi xưa nguyên cái khu vực này là thuộc Đại học Chiến tranh Chính trị ở Đà Lạt các bạn. Đây gọi là cái đồi Chiến tranh Chính trị. Cái đồi này có thể nhìn qua cái khu Mã Thánh Đà Lạt, Mã Thánh số 4, và nhìn qua chợ Đà Lạt, cũng giống như nhìn xuống hướng lò Nguyên Tử Lực, và nhìn thẳng lên hướng đài radar của Mỹ ở trên núi Bà các bạn.
Đây là con đường Cổ Loa. Con đường Cổ Loa nó nằm nối với cái đường An Dương Vương. Bây giờ chúng ta đi xuống hết dốc Cổ Loa này nè, chúng ta gặp An Dương Vương và chúng ta có thể đi ra ngoài đường Võ Tánh. Trường Đại học Chiến tranh Chính trị ở Đà Lạt thành lập vào năm 1967 các bạn. Đà Lạt có trường hai trường đại học quân sự lớn, đó là cái trường Đại học Chiến tranh Chính trị và Đại học Võ bị Quốc gia Việt Nam. Hai trường rất lớn. Một cái trường Đại học Chiến tranh Chính trị là nằm trên cái đồi của Mỹ Lộc đấy các bạn. Bây giờ là Học viện Lục quân. Học viện Lục quân hồi xưa cái đoạn này là cái đường Võ Tánh các bạn. Trường Chiến tranh Chính trị là thuộc cái đường Võ Tánh. Chỗ cái dốc này có một cái đường tắt đi xuống Phan Phùng các bạn, xuống Nguyễn Lương Bằng. Bây giờ là thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lâm Đồng các bạn. Tức là cái Chiến tranh Chính trị, trường Đại học Chiến tranh Chính trị bây giờ là Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lâm Đồng, quân khu 7. Bây giờ chỗ này cái đường gọi là đường Thông Thiên Học. Hồi xưa là thuộc đường Võ Tánh. Cái hẻm nhỏ. Bây giờ chúng ta lại ra đường Bùi Thị Xuân á.
Ở đây đèn xanh đèn đỏ chưa mở các bạn. Hôm trước nó bật cái đèn vàng, bữa nay cũng không có đèn vàng luôn. Hôm nay chúng ta sẽ đi cái đường mới ra Hồ Xuân Hương các bạn. Con đường mới này chúng ta sắp sửa đi đây. Con đường này nó sẽ gối với cái đường Phù Động Thiên Vương. Đó là đường Võ Trường Toản các bạn. Đường Võ Trường Toản ngày hôm nay là đóng cổng rồi qua. Đi được rồi. Đường Võ Trường Toản. Như vậy đường Võ Trường Toản hôm nay là bị phong tỏa rồi các bạn. Sáng có cái đợt thông báo là các cái quầy tạp hóa, mấy cái tiệm buôn bán ở cái đường Võ Trường Toản là bị đóng cửa. Đây cũng có một cái hẻm khách sạn Nhật Quỳnh cũng bị đóng cửa rồi. Phù Động Thiên Vương. Như vậy là đường Võ Trường Toản ngày hôm nay là bị đóng cửa phong tỏa các bạn. Bên đó nó không cho qua nữa. Bên kia nó có rào không? Không, tức là ở đâu? Có chặn hai đầu luôn. Đóng từ sáng giờ gì? Trời mưa các bạn. Bây giờ trời mưa chúng ta sẽ đi về. Nãy đi trời đẹp, bây giờ lại mưa rồi. Ta vào tiệm thuốc tây mua chai dầu tràm rồi về các bạn.
Gần về đến nhà thì hết mưa các bạn. Nắng mưa thất thường. Thôi cũng tối rồi. Giờ đi xuống nữa là tối luôn. Chào tạm biệt các bạn thôi. Như vậy là chiều nay chúng ta cũng đi được khoảng 10 cây số các bạn. 10 cây. Ta đi từ trường Đống Đa xuống Xô Viết Nghệ Tĩnh, qua Phan Đình Phùng, lên chùa Kỳ Viên, vòng sang Cổ Loa, xuống An Dương Vương, qua Thông Thiên Học, lên Võ Tánh, xuống Võ Trường Toản, nhưng mà bị kẹt đường, bị khu Võ Trường Toản bị phong tỏa các bạn. Mình tính là đi đường Võ Trường Toản để giới thiệu với các bạn là chỗ đó có cái làng Thương Phế Binh hồi đó các bạn. Có cái làng Thương Phế Binh ở đường Võ Trường Toản, cái đường đi băng qua Đa Thiện mới. Một cái chỗ đó, một cái làng và một cái làng ở đường Hai Bà Trưng nữa là hai cái làng Thương Phế Binh. Thì hôm nào hết phong tỏa mình sẽ đi cái đường đó. Thôi chào tạm biệt các bạn nhé. Hẹn các bạn vào buổi thể dục vào ngày mai. Chúc các bạn một đêm an lành, ngủ ngon giấc.